Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 19, trong lúc Vương Lâm đang cố gắng dung nhập 3 viên hàn đan thì bất ngờ ngã xuống, thấy thế, tên ma đầu liền lao tới. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, thần thức mà Vương Lâm lưu lại trong đầu hắn phát tác khiến tên ma đầu hét thảm trong đau đớn. Lúc này, nó hiểu chính mình đã không thể phản bội, bởi vậy tên ma đầu sợ hãi liền lui lại. Còn Vương Lâm, sau thời gian ngắn, anh ấy cũng tỉnh táo trở lại. Đảo mắt qua một lượt, thấy đầu con dao long màu xanh, Vương Lâm liền hỏi Lý Mộ Uyển tại sao toàn thân con dao long này lại như thế. Đáp lại, Lý Mộ Uyển liền giải thích, đó chính là vì toàn thân con dao long kia toàn là kịch độc. Nghe vậy, Vương Lâm như ngộ ra điều gì đó. Ngay lập tức, một luồng ánh sáng vàng lóe lên, anh ấy liền thu lại toàn bộ khối xương của con dao long kia vào trong túi trữ vật. Sau đó, nhìn Lý Mộ Uyển, thanh âm vang lên nói, ngày ta kết đan thành công sẽ là ngày ta đưa ngươi trở lại Lạc Hà Môn. Dứt lời, Vương Lâm liền rời đi, mang theo trận pháp đi tới Thi Âm Cốc, để lại Lý Mộ Uyển ở lại một mình bên trong hang động. Rất nhanh, chỉ trong thoáng chốc, Vương Lâm đã xuất hiện tại bên trong Thi Âm Cốc, tìm một nơi để tu luyện, anh ấy nhanh chóng ngồi xuống. Sau đó, mang theo ánh mắt nghiêm nghị, Vương Lâm thề với lòng mình nói, tam đan không dung hợp được, ta thề không xuất cốc. Dứt lời, Vương Lâm nhắm chặt hai mắt, sau đó anh ấy bắt đầu quá trình dung hợp 3 viên hàn đan trong cơ thể. Cứ thế, xuân qua thu đến, thời gian thấm thoát thoi đưa, nhoáng một cái mà đã 3 năm trôi qua. Cuối cùng, Vương Lâm cũng tỉnh lại. Ngay lập tức, thu lại toàn bộ thi cốt của dao long, anh ấy liền vào ra ngoài. Bây giờ, mục tiêu của anh ấy chính là tìm kiếm lô đỉnh luyện chế thiên ly đan. Rất nhanh trong màn đêm, Vương Lâm đã tới Nam Đầu Thành. Lúc này, toàn thân anh ấy đã che phủ bởi một bộ hắc bào quỷ dị. Nhanh chóng tìm kiếm nơi bán lô đỉnh, Vương Lâm liền đi vào bên trong. Sau đó, anh ấy liền hỏi người bán hàng về thứ mà mình cần. Nghe vậy, người bán lô đỉnh kia ánh mắt rung lên, hắn ta dò xét Vương Lâm một chút. Xong xuôi, hắn ta mới mang lô đỉnh ra cho nam nhân kia xem. Rất nhanh, sau khi xem qua một lượt, Vương Lâm đã chọn được một cái lò luyện, đó chính là bách thú linh lô. Tuy vậy, giá của nó lại rất đắt, bởi vậy Vương Lâm phải lấy ra bì giáp của con dao long để có thể giao dịch. Tuy nhiên trong lúc đó, ở tòa lầu đối diện, một bóng đen chợt xuất hiện. Cảm nhận được có người đang theo dõi, Vương Lâm lập tức thu lại bách thú linh lô, sau đó rời đi khỏi nơi này. Thấy vậy, đám người bịt mặt cũng liền theo sát anh ấy, sau đó bám theo Vương Lâm một hồi, một tên trong số đó liền tách ra. Rất nhanh, hắn ta đã đi tới gặp một vị lão giả và báo cho ông ta biết chuyện vừa xảy ra. Bởi thế, biết tin Vương Lâm có bảo vật, đám người này liền nổi lòng tham. Sau khi suy nghĩ một hồi, tên trưởng lão của Đấu Tả phái liền dẫn người đi vây bắt Vương Lâm để đoạt lấy bảo vật. Chuyển cảnh đến một nơi khác, lúc này sau khi phát hiện ra có người theo dõi, Vương Lâm liền độ thủ xuống lòng đất mà chạy. Thế nhưng khi anh ấy đang di chuyển thì ở trên không trung, theo bàn tay một tên trưởng lão khẽ động, một chiếc cốt kính đã phóng một đạo ánh sáng vàng xuống dưới mặt đất, làm lộ ra vị trí của Vương Lâm. Sau đó, cổ kính liền hóa lớn rồi chợt biến đổi thành một khối lập phương khổng lồ, liên tục giáng xuống mặt đất làm nơi đây như nổ tung. Cứ thế, dưới sức ép của khối lập phương kia, mặt đất dần vỡ vụn, khói bụi tung bay tứ tán. Bởi vậy, Vương Lâm đã phải lập tức chui ra khỏi mặt đất. Chân đạp phi kiếm, Vương Lâm rất nhanh đã hướng về phía xa bay đi. Phía sau anh ấy, đám người Đấu Tả phái cũng đuổi theo vô cùng ráo riết. Chậm rãi quay đầu lại, Vương Lâm liền điều khiển phi kiếm phóng về phía đối thủ. Ngay lập tức, nó liền xuyên qua thân thể vài tên, khiến bọn chúng bỏ mạng. Sau đó toàn lực gia tốc, Vương Lâm cũng liền bỏ chạy. Tuy nhiên, phía sau anh ấy, đám người kia bám theo rất sát, công kích liên tục đánh về phía trước. Lúc này, Vương Lâm bị công kích dí theo sát người, bởi vậy anh ấy phải dựa vào vách núi để phá hủy công kích của đám người kia. Phía sau Vương Lâm, một tên trưởng lão sắc mặt dữ tợn, hắn ta liền lấy ra một thanh phi kiếm màu ngọc bích, phóng về phía đối thủ. Đối diện với nó, Vương Lâm cũng nhanh chóng né tránh, phi kiếm trong tay liền phóng ra lấy mạng những kẻ yếu ớt. Đám người kia ngày càng tức giận, bọn họ dí Vương Lâm ngày càng sát, thế nhưng chạy được một đoạn, Vương Lâm đột nhiên độ thổ. Sau đó, anh ấy liền biến mất không chút tăm tích. Thấy vậy, đám người kia tức giận. Còn Vương Lâm vừa đi trở về hang động, anh ấy lập tức thổ huyết. Thấy vậy, Lý Mộ Uyển đã liền chạy tới dìu anh ấy vào bên trong. Còn Vương Lâm nhìn nàng, thanh âm liền vang lên nói, đây là đan lô cấp 5, trong một ngày phải luyện chế được thiên ly đan. Nghe vậy, Lý Mộ Uyển kinh ngạc, thế nhưng nàng cũng liền làm theo. Còn ở bên ngoài, đám người của Đấu Tả phái rất nhanh đã hợp lực công kích vào trận pháp mà Vương Lâm tạo ra, những tiếng nổ mạnh nhất thời bạo phát. Đến đây thì hết tập 20 tin nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.